Trong thế giới tự nhiên, sinh lão bệnh tử dường như là một định luật không thể phá vỡ. Mọi sinh mệnh dường như đều có một vòng đời hữu hạn, một điểm khởi đầu và một điểm kết thúc. Nhưng có thật là vậy không? Có những quy luật sinh ra là để bị phá vỡ. Hãy tưởng tượng một sinh vật không tuân theo vòng lặp sinh tử quen thuộc. Điều gì sẽ xảy ra nếu một sinh vật không chỉ sống sót sau khi bị chia cắt, mà còn biến mỗi mảnh vỡ thành một cơ thể hoàn toàn mới? Đây không phải khoa học viễn tưởng, đây là thực tại đáng kinh ngạc của một trong những kẻ hack sinh tử thực thụ trên hành tinh của chúng ta. Hôm nay, hãy cùng kén tri thức lặn sâu xuống thế giới vi mô để khám phá 3 loài sinh vật duy nhất được cho là bất tử về mặt sinh học. Và đầu tiên là một kẻ săn mồi nhỏ bé với một cái tên huyền thoại, thủy tức. Được đặt tên theo con mãng xà 9 đầu trong thần thoại Hy Lạp. Thủy tức là một kẻ săn mồi đáng gờm, ẩn mình sau vẻ ngoài yếu ớt. Xúc tu của nó chứa đầy những mũi kim độc tí hon. Có thể hạ gục con mồi lớn hơn nó nhiều lần chỉ trong tích tắc. Nhưng sức mạnh thực sự của nó không nằm ở nọc độc, mà nằm ở sâu bên trong từng tế bào, trong chính bản thiết kế của sự sống. Gần 65% cơ thể thủy tức được tạo thành từ tế bào gốc. Con số này thật đáng kinh ngạc, vượt xa bất cứ loài động vật phức tạp nào khác. Đây là những tế bào nguyên liệu, có khả năng biến thành bất cứ bộ phận nào của cơ thể. Và chính nhờ kho dự trữ dồi dào này, thủy tức sở hữu một siêu năng lực. Các nhà khoa học đã thực hiện một thí nghiệm không tưởng. Họ phân rã nó thành một đống tế bào lơ lửng. Tưởng chừng đó là dấu chấm hết, nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra. Đống hỗn độn đó bắt đầu tự tổ chức lại. Tái tạo lại từng bộ phận một cách hoàn hảo. Và từ cõi chết, một sinh vật mới và hoàn chỉnh đã hồi sinh. Về bản chất, nó không bao giờ già đi. Nó chỉ đơn giản là tiếp tục tồn tại. Sinh vật bất tử thứ hai có thể không ấn tượng bằng, nhưng lại phức tạp hơn, run rẹp. Giống như thủy tức, sức mạnh của nó đến từ tế bào gốc, chiếm tới 20% cơ thể. Kỷ lục ghi nhận, một con run rẹp bị cắt thành 279 mảnh. Và cả 279 mảnh đều mọc lại thành một cá thể hoàn chỉnh. Nhưng run rẹp còn ẩn chứa một bí mật phức tạp hơn, sự phân cực. Các nhà khoa học đã tìm ra cách cắt đặc biệt để tạo ra những cá thể kỳ lạ. Như một con run rẹp có tới 2 cái đầu. Vậy chuyện gì đang xảy ra ở đây? Lý thuyết cho rằng cơ thể chúng có một trường phân cực vô hình. Khi cắt ở đúng vị trí trung tâm, tín hiệu này bị phá vỡ. Và cơ thể tự động sửa lỗi bằng cách tạo ra 2 bộ não và đôi mắt mới.
Nó giống như một kiến trúc sư thiên tài, có thể xây lại toàn bộ ngôi nhà chỉ từ một viên gạch. Nhưng danh hiệu sinh vật bất tử độc đáo nhất phải thuộc về loài sứa nhỏ bé này. Turritopsis dohani, hay sứa bất tử. Nó không chỉ tái sinh từ một mảnh vỡ, mà nó còn có thể là một việc không tưởng, đảo ngược quá trình lão hóa. Khi gặp nguy hiểm, bị thương hoặc đối mặt với cái chết do tuổi già, con sứa trưởng thành sẽ không chết. Thay vào đó, nó kích hoạt một cơ chế sinh tồn tối thượng. Nó bắt đầu thoái hóa, quay ngược lại bánh xe thời gian của chính mình. Cơ thể trưởng thành co lại, mất đi hình dạng và chức năng. Cuối cùng trở thành một khối tế bào không định hình và chìm xuống đáy biển. Nó đã quay trở lại giai đoạn đầu đời, một dạng ấu trùng gọi là polyp. Và từ dạng polyp này, nó sẽ lại phát triển thành một con sứa trưởng thành, mang bộ gen y hệt kiếp trước của mình. Về lý thuyết, chu kỳ này có thể lặp lại vô tận. Cho phép nó thoát khỏi cái chết do lão hóa một cách vĩnh viễn. Vậy, bí quyết của nó nằm ở đâu? The specialized stinging cell unique to cronidarian organisms. Câu trả lời nằm ở telomere, những đoạn bảo vệ ở đầu nhiễm sắc thể của chúng ta. Mỗi khi tế bào phân chia, telomere sẽ ngắn lại một chút, giống như một ngòi nổ đang cháy chậm. Khi chúng quá ngắn, tế bào sẽ ngừng phân chia và chết đi. Đó chính là lão hóa. Nhưng sứa bất tử có một vũ khí bí mật, một loại enzyme gọi là telomerase. Enzyme này có thể làm dài các telomere bị rút ngắn ra trở lại. Thực sự reset lại đồng hồ sinh học của tế bào. Nó đã tìm ra cách để không bao giờ hết thời gian. Tế bào gốc dồi dào, khả năng tự tổ chức ổn định. Và cơ chế phục hồi telomere mạnh mẽ. Ba yếu tố này đã giúp chúng phá vỡ quy luật lão hóa của sinh vật. Những nghiên cứu này có ý nghĩa to lớn đối với nhân loại. Bằng cách giải mã các cơ chế đó, chúng ta khao khát có thể thoát khỏi vòng xoáy sinh lão bệnh tử. Chữa lành những tổn thương mà trước đây ta cho là không thể. Có lẽ sự bất tử tuyệt đối không phải là đích đến, mà là khả năng phục hồi, tái tạo và tiếp nối sự sống. Ngay cả trong vòng đời hữu hạn, mỗi chúng ta đều mang trong mình sức mạnh của sự đổi mới, nơi tri thức hóa bướm. Vậy là hôm nay, chúng ta đã cùng nhau mở thêm một chiếc kén tri thức thật thú vị phải không nào? Nếu bạn yêu thích hành trình hóa bướm này, đừng quên nuôi dưỡng chiếc kén bằng một like và giúp kén tri thức lan tỏa đôi cánh bằng cách share video này nhé. Ở đây còn nhiều hành trình khám phá khác đang chờ bạn đấy. Hãy nhấn nút đăng ký để tham gia cùng đại gia đình kén tri thức. Hãy cho Tito bất suy nghĩ của bạn về video ở phần bình luận bên dưới nha. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.